Chào mừng quý nhà đầu tư đã đến với chương trình Mass Talk Live giải mã thị trường được thực hiện bởi công ty cổ phần chứng khoán Mirae Asset Việt Nam vào lúc 8 giờ 30 phút sáng thứ hai hàng tuần.
Và tôi là Mai Huyền. Như thường lệ, đồng hành cùng với chúng ta ngày hôm nay là anh Đồng Thanh Tuấn, chuyên gia phân tích của công ty cổ phần chứng khoán Mirexet Việt Nam. Dạ, chào anh Tuấn ạ. Xin chào Huyền, xin chào quý nhà đầu tư. Dạ vâng, rất vui khi lại được đồng hành cùng với anh trong bản tin của tuần này. Thì vừa qua thị trường chứng khoán khép lại tuần giao dịch khá là ảm đạm khi ghi nhận mức sụt giảm tới gần 33 điểm, tương ứng với mất 2,5% xuống vùng 1.255 điểm, đúng không anh Tuấn? Dạ vâng, với mức giảm mạnh nhất kể từ cuối tháng 6 năm 2024, thì đà giảm diễn ra trong tuần vừa qua tương đối là nhanh khi VN Index bứt phá bất thành ngưỡng kháng cự 1.295 điểm. Đà giảm nhanh chóng suy yếu và mất các đường xu hướng động MA20 cũng như là MA50 ngày. Điều này chứng tỏ là tình hình đang trở nên khá là bi quan, cũng như là cái tâm lý thận trọng của các nhà đầu tư tiếp tục gia tăng, cho thấy là rủi ro điều chỉnh trong ngắn hạn là vẫn còn, đúng không anh Tuấn? Vâng ạ. Vậy với cái chủ đề của ngày hôm nay là vững tay chèo trước cơn sóng lớn, một chủ đề mà ắt hẳn quý nhà đầu tư cũng đang rất là quan tâm. Vậy thì anh Tuấn có thể lý giải tại sao lại là vững tay chèo trước con sóng lớn, và cũng như là góc nhìn của anh Tuấn về thị trường chứng khoán Việt Nam trong tuần vừa qua như thế nào được không ạ? Cảm ơn câu hỏi của Huyền. Thì về câu chuyện của tiêu đề thì có thể thấy là Tuấn đã dùng cái tiêu đề này vào một cái báo cáo chiến lược của phòng research vào giai đoạn là cuối tháng 5 đầu tháng 6. Thì vào giai đoạn của cuối tháng 5 chúng ta có một cái đà phục hồi kể từ đợt sập gần hơn 100 điểm vào giai đoạn của cuối tháng 4. Giai đoạn đó thì chúng ta có rất nhiều những cái câu chuyện về củng cố cho cái đà tăng. Thứ nhất là câu chuyện về tăng trưởng lợi nhuận của thị trường đến từ kết quả kinh doanh quý 1. Và sau cái đà giảm của tháng 4 thì định giá của thị trường rơi vào vùng hấp dẫn. Và cuối cùng là tất cả những yếu tố này nó tạo ra một cái nền tảng vững chắc cho đà tăng của tháng 5 và cái dạo tháng 6. Tuy nhiên thì xét về diễn biến của như Huyền chia sẻ vào diễn biến của tuần qua thì nó tiếp tục phản ánh những cái câu chuyện rằng nó có những cái dấu hiệu nứt gãy của dòng tiền khi mà đà tăng nó vẫn có sự phụ thuộc tương đối lớn vào nhóm ngân hàng. Thì ở vào tuần vừa rồi chúng ta có những cái sự gọi là phản ánh đầu tiên đi, khi mà thị trường giảm điểm với độ rộng khá lớn, gần như không có ngành nào có ghi nhận được cái đà tăng về vốn hóa cả. Dạ vâng, vậy thì em thấy là đà giảm đang lan rộng đến nhiều các nhóm ngành, và đặc biệt đáng chú ý nhất đó chính là nhóm ngành ngân hàng cũng như là các cổ phiếu của blue chip đang đi ngược với cái kỳ vọng của thị trường. Thì anh thấy là tại sao lại xảy ra những cái diễn biến trái ngược như vậy ạ? Có thể thấy là nhìn chung thì nhịp điều chỉnh của thị trường Việt Nam trong tuần qua thì nó phần nào đồng thuận với biến chung của thị trường thế giới. Dạ. Trong danh sách theo dõi của cá nhân Tuấn theo dõi khoảng tầm 33 chỉ số chứng khoán, bao gồm tại 27 quốc gia cùng với một số chỉ số chứng khoán của MSCI, thì đâu đó phần lớn đều ghi nhận các tín hiệu giảm về chỉ số cũng như về vốn hóa thị trường. Thì ngoại trừ chỉ có 3 quốc gia chính là thôi, đó là thị trường của Trung Quốc, Pakistan và Sri Lanka. Thì đối với thị trường Việt Nam chúng ta sẽ không quá gọi là đặt nhiều sự quan tâm đối với hai thị trường còn lại, đó là Pakistan và Sri Lanka, đúng không ạ? Còn về thị trường của Trung Quốc thì nó là câu chuyện nó khá là ngoại lệ của cả thế giới, tại vì họ đang trong giai đoạn là họ đang tạo đáy về câu chuyện của chứng khoán, về câu chuyện của bất động sản, kết hợp với việc là ngân hàng nhân dân Trung Quốc họ đã có một động thái tiếp tục là đưa ra các sách kích cầu bằng việc là giảm 25 điểm cơ bản trong lãi suất cho vay cơ bản APR đối với kỳ hạn là 1 năm và 5 năm. Thì dẫn đến câu chuyện là chúng ta có được cái đà tăng của thị trường chứng khoán Trung Quốc, và nó ngược lại phần lớn với gì chúng ta thấy ở toàn cầu. Dạ vâng. Vậy thì ngoài những cái diễn biến suy yếu của thị trường chung như vậy, thì em thấy cái tỷ giá tăng mạnh trong cái thời gian qua thì chắc hẳn là quý nhà đầu tư cũng đang đặc biệt quan tâm đến cái vấn đề tỷ giá tăng nóng như vậy và quay lại cái vùng đỉnh cũ hiện tại. Thì anh đánh giá liệu vấn đề này có ảnh hưởng đến thị trường chứng khoán hay không ạ? Có thể thấy về mặt lý thuyết thì nó sẽ không có một cái quan hệ gọi là trực diện lắm. Đối với nhìn về nghiên cứu thì tác động của tỷ giá nó gần như nó là một cái kết quả hơn là một cái nguyên nhân dẫn đến những cái tín hiệu về giảm điểm của thị trường. Trên thực tế thì chúng ta vẫn thấy là tỷ giá của hiện tại nó hoàn toàn trái ngược với gì chúng ta đã từng kỳ vọng vào giai đoạn của cuối tháng 9, đúng không ạ? Cuối tháng 9 chúng ta có Fed hạ lãi suất từ đó khoảng tầm 50 điểm cơ bản và nó lớn hơn kỳ vọng chung của thị trường. Nhưng mà trong cùng thời điểm chúng ta có rằng tỷ giá chúng ta bắt đầu ổn định
cái đà giảm của tỷ giá đã bắt đầu ổn định từ giai đoạn cuối tháng 9 rồi và bắt đầu tăng lại vào giai đoạn đầu tháng 10 và tăng nóng đến hiện tại là với mức giá của Việt Nam đồng tính vào điểm đầu năm đến giờ là khoảng tầm đó 4,5%, 4,6% gì đấy. Để mà diễn giải về cái động lực tăng sau của tỷ giá, trước khi chúng ta diễn giải về câu chuyện là ảnh hưởng đến thị trường thì chúng ta sẽ có một câu chuyện rằng tỷ giá của chúng ta ở hiện tại đang bị tác động gọi là hai yếu tố chính đi. Yếu tố đầu tiên là nhà đầu tư trước đó họ đã kỳ vọng quá nhiều về câu chuyện là Fed họ sẽ hạ lãi suất nhanh và với quy mô lớn. Tại vì ở giai đoạn mà tháng 7, tháng 8 của cái vào tháng 9 chúng ta có rất nhiều chỉ số kinh tế nó không gọi là quá lạc quan đi. Chúng ta có nỗi lo về suy thoái bởi về thị trường lao động. Chúng ta có những chỉ số về PMI sản xuất và dịch vụ đều đang có hiệu là suy yếu đối với thị trường Mỹ, cũng như cái tín hiệu suy yếu trong hoạt động sản xuất nói chung trên toàn cầu. Nó đã có những dấu hiệu suy yếu ít nhất là từ 3 đến 4 tháng trước rồi. Thì dẫn đến câu chuyện là bây giờ tất cả chỉ số mà chúng ta thấy ở tháng 9 và tháng 10 hiện tại đang tốt hơn gì mà chúng ta từng thấy. Là chúng ta có thị trường lao động nó tốt hơn, nhiều việc làm được tạo mới hơn, lạm phát cho nên gọi là hạ nhiệt đẹp hơn với những gì chúng ta từng kỳ vọng. Thì giờ đây thì nó là câu chuyện là tái cân bằng lại cái kỳ vọng của nhà đầu tư và nó quay lại một mức bình thường mới. Và có cái tâm lý chung là các nhà giao dịch họ đang cần phải gọi là họ cân bằng lại cái định giá của chính họ và họ chuẩn bị cho một cái môi trường lãi suất cao hơn và trong thời gian dài hơn. Thì ở những cái số chia sẻ trước đây của Tuấn thì Tuấn cũng từng chia sẻ về câu chuyện là Fed họ muốn giữ cho cái mức lãi suất dài hạn của họ là lãi suất về Fed Fund Rate rơi vào đó khoảng tầm 3% trong chung và dài hạn, tức là kéo dài từ 2026 về sau. Thì đó là câu chuyện về chính sách. Thứ hai chúng ta thấy được câu chuyện là sau khi mà các nhà giao dịch họ bắt đầu họ thay đổi được cái quan điểm của mình về lộ trình cắt lãi suất của Fed thì họ đã có những động thái đầu tiên thông qua là họ bắt đầu bán trái phiếu chính phủ. Và cái đà bán của trái phiếu chính phủ này nó kéo dài từ thị trường Mỹ, châu Âu và thậm chí là ảnh hưởng đến cả thị trường về Nhật Bản. Trên thực tế thì chúng ta có lãi suất trái phiếu chính phủ Mỹ, nó là một phản ứng hoàn toàn trái ngược với những gì mà chúng ta từng thấy trong quá khứ, không ạ? Nếu mà kéo dài vào tất cả những cái chu kỳ nới lỏng tiền tệ gọi là easing cycle của Fed kéo dài từ 1960 đến hiện tại thì Tuấn có một cái video trên màn hình ở đây. Thì với những lần mà nới lỏng tiền tệ thì nó có hai trường hợp xảy ra. Một là chúng ta có là suy thoái, hai là không có suy thoái thôi mà. Thì cả hai trường hợp chúng ta đều phải thấy là lợi suất trái phiếu chính phủ 10 năm của Mỹ đều sẽ giảm ít nhất là khoảng tầm 200 ngày sau đó kể từ lần cắt đầu tiên của Fed. Nhưng mà ở hiện tại thì kể từ ngày cắt đầu tiên thì lợi suất trái phiếu của Mỹ 10 năm là tăng khá là mạnh và hiện tại đã quay về mức 4,2% rồi. Về câu chuyện của lãi suất trái phiếu, khi mà lãi suất trái phiếu tăng hay nó đâu đó có một cái gọi là tương quan ngược với những gì mà chúng ta sẽ có ở thị trường chứng khoán, thì nó phần nào diễn giải được câu chuyện mà chúng ta thấy là phần lớn các chỉ số chứng khoán trong tuần qua đều giảm điểm khi mà chúng ta dần mất đi những cái câu chuyện về tăng trưởng mới hay là có những cái chỉ số kinh tế mới được công bố vào tuần qua. Quay lại câu chuyện về thị trường thì cá nhân tôi cũng thấy thì tỷ giá nó vẫn là câu chuyện của kết quả hay vì là nguyên nhân. Thì đâu đó chúng ta đã có những cái dấu hiệu nứt nẻ từ trước rồi. Thành ra là khi mà chúng ta có những chốt lời tương đối mạnh đến từ một số cổ phiếu gọi là vốn hóa lớn thì chúng ta có STB là giảm khoảng đâu đó khoảng tầm 5 mấy phần trăm gì đấy, 7% gì đấy từ đỉnh. Rồi Vinhome kể từ ngày mà bắt đầu chương trình mua lại cổ phiếu quỹ đã giảm gần 10% kể từ đỉnh. Cùng với một loạt các cổ phiếu ngân hàng vốn hóa lớn như là BID, STB, MBB đều có mức giảm điểm lớn, thành ra là nó sẽ phản ánh lại cái đà giảm lên đến thị trường chung. Đấy cũng là em nghĩ đấy cũng là một trong những cái động lực mà khiến cho tuần qua là một cú điều chỉnh tương đối lớn về cái mốc 1255 điểm đấy, đúng không anh? Vâng. Vậy thì với những cái thông tin đáng chú ý như vừa rồi cùng những cái diễn biến giao dịch của tuần qua thì quan điểm của anh Tuấn như thế nào về triển vọng trong tuần này để quý nhà đầu tư có thể lưu tâm hơn ạ? Cái thấy là nó khá nhạy cảm ở hiện tại, tại vì nó khá là phân hóa. Tại vì cá nhân muốn thì là một người làm nghiên cứu thì mình phải luôn đặt rủi ro lên hàng đầu, đó là mình phải quản trị rủi ro, mình phải quản trị vốn, đúng không ạ? Trên thực tế thì xét về góc nhìn ngắn hạn hiện tại nó sẽ khá là khác với trung dài hạn. Tất cả những cái câu chuyện về trung dài hạn thì Tuấn đã chia sẻ lần trước rồi, và coi thấy tất cả yếu tố đó nó vẫn không có sự thay đổi đáng kể sau tuần này đi, tức là rủi ro nó vẫn có ở đó và thị trường sẽ tiếp tục có những phiên rung lắc và nó sẽ kéo dài đến khi mà thị trường thành công vượt được một vùng 1.330 điểm.
Dạ vâng. Nhưng mà xét vào ngắn hạn chúng ta vẫn sẽ có những cái dòng cổ phiếu nó có cái hệ số beta, tức là hệ số tương quan thị trường nó thấp hơn. Rồi chúng ta vẫn sẽ có những cái động lực nó phục hồi trong ngắn hạn và để tạo đà cho những cái đà tăng trung dài hạn đi. Thì ở hiện tại Tuấn sẽ kỳ vọng rằng VN sẽ duy trì ổn định ở vùng giá hiện tại, tức là VN đang nằm ở trong vùng hỗ trợ 1.250 điểm. Thì hiện tại Tuấn sẽ kỳ vọng là thị trường sẽ ổn định bắt đầu từ phiên ngày hôm nay luôn. Và để mà đảm bảo được cho những cái đà tăng nó bền vững hơn thì Tuấn sẽ phải theo dõi ít nhất là đà tăng phải được kéo dài từ 2 đến 3 phiên tiếp theo. Và với những cái dấu hiệu tạo đáy nhất định. Tại vì trong một số trường hợp nó gọi là kém khả quan hơn thì Tuấn sẽ phải theo dõi ít nhất là trong ngày hôm nay để xem rằng các lực bán đột biến nó có làm cho thị trường điều chỉnh về những cái vùng hỗ trợ thấp hơn không. Ví dụ như vùng 1.230 điểm. Thì đối với 1.230 điểm á, thì Tuấn đã từng đề cập đến đâu đó trong báo cáo chiến lược khoảng tầm 27-28 gì đấy. Thì cái vùng 1.250 điểm nó khá là mỏng manh ở mức là chúng ta đã dừng nó quá lâu rồi. Thì đâu đó sẽ có một cái động lực và một cái lực cầu đang chờ ở dưới vùng giá đó. Đúng không anh? Vâng ạ. Còn về trung dài hạn thì Tuấn sẽ thêm một số yếu tố mới thôi. Tuấn sẽ thêm vào câu chuyện nhất là về dư nợ margin và thanh khoản thị trường. Chúng ta có thanh khoản thấp, dư nợ margin thì đạt đỉnh lịch sử. Yếu tố thứ hai sẽ là câu chuyện về diễn biến giao dịch hiện tại chưa phản ánh được toàn bộ bức tranh về kết quả kinh doanh quý 3. Trước đó thì chúng ta có khoảng tầm 160 doanh nghiệp gì đấy niêm yết trên sàn HOSE đã công bố kết quả kinh doanh quý 3. Thì tăng trưởng lợi nhuận khá tốt, đâu đó khoảng tầm 24% so với cùng kỳ năm trước, nhưng lại giảm tầm 3% so với lại quý 2. Tại vì chúng ta so sánh với một quý có mức này khá là thấp là quý 3 2023 đúng không ạ? Thì ở đây Tuấn sẽ kỳ vọng thêm về bức tranh toàn cảnh hơn của quý 3 cũng như là những cái triển vọng để cho tạo đà tăng trưởng cho quý 4 sắp tới. Một yếu tố nữa sẽ là câu chuyện chúng ta sẽ cần những cái dòng tiền nó chảy vào những nhóm ngành khác bên ngoài ngành ngân hàng. Và yếu tố cuối cùng sẽ là câu chuyện chúng ta sẽ phải theo dõi diễn biến của cuộc bầu cử tổng thống Mỹ diễn ra vào ngày 5 tháng 11 sắp tới, cũng như là quyết định lãi suất của Fed vào ngày 7 tháng 11 sắp tới. Dạ vâng. Vừa rồi em thấy anh Tuấn có đề cập về một câu chuyện đó là của margin cũng như là thanh khoản thị trường hiện tại là cái yếu tố cần phải có để theo dõi trong thời gian sắp tới đúng không anh? Thì anh có thể giải thích sâu hơn về cái vấn đề này cho quý nhà đầu tư được biết không ạ? Trước mắt thì chúng ta có là trong 9 tháng đầu năm 2024 chúng ta có khoảng 1,6 triệu tài khoản chứng khoán mở mới bởi nhóm nhà đầu tư cá nhân trong nước. Và mức tăng này khoảng tầm 70% so với cùng kỳ. Tuy nhiên thì trên thực tế chúng ta thấy được hai yếu tố nó gọi là nó lệch pha với nhau đi. Thứ nhất chúng ta có dư nợ margin từng đạt đỉnh khoảng tầm 220.000 tỷ vào quý 2 2024. Ở quý 3 nó sẽ rơi vào tầm 190.000 tỷ gì đấy. Chưa nó 200.000 đâu, khoảng tầm 190.000 tỷ tổng dư nợ margin. Và đây là một mức gọi là cao nhất lịch sử rồi. Tỷ lệ tầng 7 chúng ta có thì cũng gọi là khá cao cho so với lịch sử là khoảng tầm 89% gì đấy. Khi chúng ta lấy tổng dư nợ vay ký quỹ chúng ta chia cho tổng vốn hóa thị trường tính theo free float thì cả hai yếu tố này đều thấy là khá là cao. Nhưng trên thực tế chúng ta có VN Index có nhất khoảng tầm 6 lần nỗ lực chinh phục vùng cản 300 điểm nhưng mà đều thất bại. Thanh khoản chúng ta vẫn thấy là khá là thấp ở đây chúng ta có Tuấn sử dụng một cái tỷ lệ khá là lạ thì Tuấn sẽ tính là khối lượng giao dịch bình quân, đặc biệt là bình quân 20 phiên. Chúng ta chia cho cái tổng khối lượng cổ phiếu đang lưu hành trên thị trường thì nó có một cái tỷ lệ khá là thấp rồi, rơi vào đó tầm 0,4% thôi. Nó thấp hơn khá nhiều với những giai đoạn chúng ta thấy là thị trường tạo đỉnh hay là thị trường đang chờ bắt đáy gì đấy. Với giai đoạn trước đây chúng ta có tầm quý 1 thì chúng ta có mức tăng khoảng tầm 0,6-0,7%, là cái tỷ lệ 0,6-0,7 là một tăng gọi là vừa phải và có nhiều sự tham gia của nhà đầu tư cá nhân. Ở hiện tại thì với quá nhiều số lượng tài khoản mở mới của nhà đầu tư cá nhân nhưng mà thanh khoản giao dịch lại tương đối là thấp. Tụt rất là, em thấy là đang là một nửa so với một nửa đúng không ạ? Tại vì chúng ta thấy là ngày 25 tháng 10 vừa qua thì cái khối lượng giá trị khớp lệnh đó khoảng tầm 12.000 tỷ mà thôi. Đúng rồi, quá cực kỳ thấp. Thì trong đó thì Tuấn sẽ cho rằng mình chưa hề khẳng định tại vì mình sẽ không có số của toàn thể với kinh doanh chứng khoán. Thì Tuấn cho rằng cái dấu hiệu này cho thấy rằng cái dư nợ margin hiện tại nó sẽ không được tập trung bởi nhà đầu tư cá nhân trong nước, mà thay vào đó sẽ tập trung vào nhóm nhà đầu tư tổ chức hoặc là về phía chủ của doanh nghiệp nhiều hơn. Thì
trên thực tế chúng ta vẫn có thường nói với nhau về những cái nghiệp vụ sơ banking của công ty chứng khoán, tức là công ty chứng khoán mình có thể cho vay đối với doanh nghiệp, hoặc cho vay với một số các nhà đầu tư tổ chức bằng việc là hay chấp bằng cổ phiếu mà. Thành ra là cái này không xấu, nhưng mà chúng ta sẽ thấy được một bức tranh nó hoàn toàn khác đi. Chúng ta sẽ thấy được là cái rủi ro về các đợt mà có margin chéo, rằng khi có quá nhiều nhóm nhà đầu tư cá nhân họ sở hữu cùng một cổ phiếu đi, thì khi một cổ phiếu đó bị giảm quá mạnh, nó sẽ dẫn đến là cô margin tất cả những cổ phiếu còn lại trong danh mục, đúng không ạ? Và nó sẽ dẫn đến hiện tượng là cô margin chéo trong một tài khoản, cũng như là dần lan tỏa đến nhiều tài khoản khác, thuần ở góc nhìn của nhà đầu tư cá nhân. Mà hiện tại thì cái dinh margin hiện tại nó sẽ tập trung vào nhóm nhà tổ chức cũng như về doanh nghiệp, thành ra cái rủi ro này sẽ không lớn. Vậy là không phải là quá là mình không cần phải quá lo lắng về cái vấn đề này, đúng không anh? Vâng, chính xác. Dạ vâng. Vậy thì em nghĩ là với những cái thông tin vừa rồi thì khán giả quý nhà đầu tư cũng đã có thêm được cái góc nhìn để cho bước chân vào cái giao dịch của tuần này. Thì những cái thông tin vừa rồi rất là cảm ơn anh Tuấn đã đưa cho em cũng như là nhà đầu tư có thêm nhiều cái góc nhìn tốt hơn, và không có bị một cái tâm lý nó bị lo sợ giống như cái tuần vừa rồi nữa. Vâng ạ. Vậy thì vừa rồi là những thông tin đến từ chúng tôi. Rất cảm ơn quý nhà đầu tư đã đồng hành cũng như là theo dõi. Bản tin Mass Talk đến nay đã kết thúc. Đừng quên, quý nhà đầu tư đừng quên bấm đăng ký kênh cũng như là mở chuông thông báo để nhận được những thông tin mới nhất từ chúng tôi. Mai Huyền cùng Thanh Tuấn. Xin chào và hẹn gặp lại.